Trong video này, bạn bắt đầu học về một số thuật toán cụ thể để học về Word Embeddings. Trong lịch sử học sâu, khi áp dụng vào việc học Word Embeddings, mọi người thực sự bắt đầu với các thuật toán tương đối phức tạp. Và sau đó, theo thời gian, các nhà nghiên cứu đã khám phá ra rằng họ có thể sử dụng các thuật toán ngày càng đơn giản hơn và vẫn đạt được kết quả rất tốt, đặc biệt nếu bạn có một bộ dữ liệu lớn. Nhưng điều xảy ra là một số thuật toán phổ biến nhất hiện nay, chúng đơn giản đến mức nếu tôi trình bày chúng trước, có vẻ như hơi kỳ diệu. Làm thế nào mà một thứ đơn giản như vậy lại có thể hoạt động? Vì vậy, những gì tôi SOBERIUS làm là bắt đầu với một số thuật toán phức tạp hơn một chút, vì tôi nghĩ rằng thực sự dễ dàng hơn để phát triển trực giác về lý do tại sao chúng nên hoạt động. Và sau đó chúng ta sẽ chuyển sang đơn giản hóa các thuật toán này, và chỉ cho bạn một số thuật toán đơn giản hơn cũng mang lại kết quả rất tốt. Vậy hãy bắt đầu thôi. Giả sử bạn đang xây dựng một mô hình ngôn ngữ và bạn thực hiện nó bằng mạng neuron. Vì vậy, trong quá trình đào tạo, bạn có thể muốn mạng neuron của mình thực hiện một việc gì đó như nhập vào. Tôi muốn một ly nước cam, và sau đó dự đoán từ tiếp theo trong chuỗi. Và bên dưới mỗi từ này, tôi cũng đã viết xuống chỉ mục trong từ vựng của các từ khác nhau. Hóa ra việc xây dựng một mô hình ngôn ngữ neuron là một cách hợp lý để học một tập hợp các embedding. Và những ý tưởng tôi trình bày trên slide này là của Joshua Bengio, Regime Dottram, Pascal Vincent và Christian Jovin. Đây là cách bạn có thể xây dựng một mạng neuron để dự đoán từ tiếp theo trong chuỗi. Hãy để tôi lấy danh sách các từ. Tôi muốn một ly nước cam. Và hãy bắt đầu với từ đầu tiên. Vì vậy, tôi sẽ tạo một vector quantH tương ứng với từ tôi. Vì vậy, có một vector quantH với số 1 ở vị trí 4343. Vậy đây sẽ là một vector 10.000 chiều. Và những gì chúng ta SOBERIUS làm sau đó là có một ma trận các tham số E và lấy E nhân với O để nhận được một vector embedding E4343. Và bước này thực sự có nghĩa là E4343 thu được bằng ma trận E nhân với vector quantH 43. Và sau đó chúng ta sẽ làm tương tự cho tất cả các từ khác. Vậy từ muốn là vị trí 9665. Vì vậy chúng ta lấy vector quantH đó nhân với E để nhận được vector embedding. Và tương tự cho các từ khác, A là từ đầu tiên trong từ điển, theo thứ tự bảng chữ cái đứng đầu tiên. Vì vậy, O1 cho chúng ta E1, và tương tự cho các từ khác trong cụm từ này. Bây giờ bạn có một loạt các embedding 3 chiều. Vì vậy, mỗi embedding này là một vector embedding 300 chiều. Và những gì chúng ta có thể làm là đưa tất cả chúng vào một mạng neuron. Đây là một lớp mạng neuron. Và sau đó mạng neuron này đưa đến một softmax, cái mà cũng có các tham số riêng của nó. Và softmax phân loại trong số 10.000 đầu ra, có thể có trong từ vựng cho từ cuối cùng này mà chúng ta đang cố gắng dự đoán. Vì vậy, nếu trong tập dữ liệu đào tạo chúng ta thấy từ nước ép, thì mục tiêu cho softmax trong quá trình đào tạo sẽ là nó phải dự đoán rằng từ nước ép là từ đứng sau cái này. Vì vậy, lớp ẩn này ở đây sẽ có các tham số riêng của nó, hoặc có một số, tôi sẽ gọi đây là W1 và cũng có B1. Lớp softmax là các tham số riêng của nó, W2, B2. Và nếu họ đang sử dụng embedding từ 300 chiều, thì ở đây chúng ta có 6 từ. Vì vậy, cái này sẽ là 6 x 300. Vì vậy, lớp này hoặc đầu vào này sẽ là một vector 1.800 chiều thu được bằng cách lấy 6 vector embedding của bạn và xếp chúng lại với nhau. Hoặc điều thường được thực hiện hơn là có một cửa sổ lịch sử cố định. Ví dụ, bạn có thể quyết định rằng bạn luôn muốn dự đoán từ tiếp theo cho trước. Giả sử 4 từ trước đó, trong đó 4 ở đây là một siêu tham số của thuật toán. Vì vậy, đây là cách bạn điều chỉnh để phù hợp với câu rất dài hoặc rất ngắn, nơi bạn quyết định luôn chỉ nhìn vào 4 từ trước đó. Vì vậy, bạn nói, tôi SOBERIUS chỉ sử dụng 4 từ đó. Và vì vậy, bạn biết đấy, hãy loại bỏ những thứ này đi. Và vì vậy, nếu bạn luôn sử dụng lịch sử chuyển tiếp, điều này có nghĩa là mạng neuron của bạn sẽ nhập vào một vector đặc trưng 1.200 chiều, đi vào lớp này. Sau đó có một softmax cố gắng dự đoán đầu ra. Và một lần nữa, sự đa dạng của các lựa chọn. Và việc sử dụng lịch sử cố định chỉ có nghĩa là bạn có thể đối phó với cả những câu dài tùy ý vì kích thước đầu vào luôn cố định.
Vậy các tham số của mô hình này sẽ là ma trận E này và sử dụng cùng một ma trận E cho tất cả các từ, phải không? Vì vậy, bạn không có các ma trận khác nhau cho các vị trí khác nhau trong 4 từ đứng trước. Đó là cùng một ma trận E. Và sau đó các trọng số này cũng là các tham số của thuật toán. Và bạn có thể sử dụng phần cắt đó để thực hiện gradient descent để tối đa hóa khả năng PEAVDOPODOBIA của tập dữ liệu đào tạo của bạn để chỉ liên tục dự đoán cho trước 4 từ trong chuỗi. Từ tiếp theo trong kho ngữ liệu văn bản của bạn là gì? Và hóa ra thuật toán này sẽ học được các embedding từ khá tốt. Và lý do là, nếu bạn nhớ ví dụ về nước cam, nước táo, là động lực của thuật toán để học các embedding từ khá giống nhau cho cam. Và táo vì làm như vậy cho phép nó phù hợp với tập dữ liệu đào tạo tốt hơn vì nó SOBIERAYATS nhìn thấy nước cam đôi khi hoặc nhìn thấy nước táo đôi khi. Và vì vậy, nếu bạn chỉ có một vector đặc trưng 300 chiều để biểu diễn tất cả các từ này, thuật toán sẽ thấy rằng nó phù hợp nhất với tập dữ liệu đào tạo nếu táo, cam, và nho, và lê, v, và có thể cả sầu riêng, một loại trái cây hiếm, kết thúc bằng các vector đặc trưng tương tự. Đây là một trong những thuật toán ban đầu và khá thành công để học word embeddings, để học ma trận này. Nhưng bây giờ hãy tổng quát hóa thuật toán này và xem làm thế nào chúng ta có thể suy ra các thuật toán thậm chí đơn giản hơn. Vì vậy, tôi muốn minh họa các thuật toán khác bằng cách sử dụng một câu phức tạp hơn làm ví dụ. Giả sử rằng trong tập dữ liệu đào tạo của bạn, bạn có câu dài hơn này, tôi muốn một ly nước cam để ăn kèm với ngũ cốc của tôi. Vì vậy, những gì chúng ta đã thấy trên slide trước là công việc của thuật toán là dự đoán một số từ nước ép mà bạn muốn gọi là từ mục tiêu, và nó đã được cung cấp một số ngữ cảnh mà là 4 từ cuối cùng. Và vì vậy, nếu mục tiêu của bạn là học một embedding, các nhà nghiên cứu đã thử nghiệm với nhiều loại ngữ cảnh khác nhau. Nếu mục tiêu của bạn là xây dựng một mô hình ngôn ngữ, thì ngữ cảnh tự nhiên là một vài từ ngay trước từ mục tiêu. Nhưng nếu mục tiêu của bạn không phải là học mô hình ngôn ngữ KAKTAKOVOXKOI, thì bạn có thể chọn các ngữ cảnh khác. Ví dụ, bạn có thể đặt ra một bài toán học mà trong đó ngữ cảnh là 4 từ ở bên trái và bên phải. Vì vậy, bạn có thể lấy 4 từ ở bên trái và bên phải làm ngữ cảnh. Và điều đó có nghĩa là chúng ta đang đặt ra một bài toán học mà trong đó thuật toán được cung cấp 4 từ ở bên trái. Vì vậy một ly nước cam và 4 từ ở bên phải để đi cùng với, và được yêu cầu dự đoán từ ở giữa. Và việc đặt ra một bài toán học như thế này, nơi bạn có các embedding của 4 từ bên trái và 4 từ bên phải đưa vào một mạng neuron tương tự như những gì bạn đã thấy trong slide trước, để cố gắng dự đoán từ mục tiêu ở giữa. Điều này cũng có thể được sử dụng để học word embeddings. Hoặc nếu bạn muốn sử dụng một ngữ cảnh đơn giản hơn, có lẽ bạn chỉ có thể sử dụng một từ cuối cùng. Vì vậy, chỉ với từ cam, điều gì đến sau cam? Vì vậy, đây sẽ là một bài toán học khác, nơi bạn nói với nó một từ cam, và sau đó hỏi nó, tốt, bạn nghĩ từ tiếp theo là gì? Và bạn có thể xây dựng một mạng neuron chỉ đưa vào một từ trước đó, hoặc embedding của một từ trước đó vào một mạng neuron, và phải cố gắng dự đoán từ tiếp theo. Hoặc một điều hoạt động đáng ngạc nhiên là lấy một từ lân cận. Vì vậy, tôi có thể nói với bạn rằng, tốt, từ ly ở đâu đó gần đây. Vì vậy, tôi có thể nói, bạn biết đấy, tôi đã thấy từ ly và sau đó có một từ khác ở đâu đó gần ly. Bạn nghĩ từ đó ở đâu? Vì vậy, đó sẽ là việc sử dụng một từ lân cận làm ngữ cảnh. Và chúng ta sẽ chính thức hóa điều này trong video tiếp theo. Nhưng đây là ý tưởng về skipgram, mô hình, và đây là một ví dụ về một thuật toán đơn giản hơn, nơi ngữ cảnh bây giờ đơn giản hơn nhiều. Nó chỉ là một từ thay vì 4 từ, nhưng điều này hoạt động rất tốt. Vì vậy, những gì nghiên cứu đã tìm ra là nếu bạn thực sự muốn xây dựng một mô hình ngôn ngữ, thì tự nhiên là sử dụng một vài từ cuối cùng làm ngữ cảnh. Nhưng nếu mục tiêu chính của bạn thực sự là học một word embedding, thì bạn có thể sử dụng tất cả các ngữ cảnh khác này, và chúng sẽ tạo ra các word embeddings rất có ý nghĩa. Tôi sẽ chính thức hóa các chi tiết của điều này trong video tiếp theo, nơi chúng ta nói về mô hình word 2vec. Tóm lại, trong video này, bạn đã thấy vấn đề mô hình hóa ngôn ngữ, cái mà khiến bạn đặt ra một bài toán học máy, nơi bạn nhập ngữ cảnh như 4 từ cuối cùng, và dự đoán một số từ mục tiêu. Việc đặt ra bài toán đó cho phép bạn học một word embedding tốt như thế nào. Trong video tiếp theo, bạn sẽ thấy việc sử dụng ngữ cảnh thậm chí đơn giản hơn,
Và các thuật toán học tập thậm chí đơn giản hơn để ánh xạ từ ngữ cảnh sang từ mục tiêu cũng có thể cho phép bạn học một Word Embedding tốt như thế nào. Hãy chuyển sang video tiếp theo, nơi chúng ta thảo luận về mô hình Word 2Vec.